Hôm nay mình xin giới thiệu cả nhà một thành phố vô cùng xinh đẹp của nước Ý. Đó là thành phố Assisi. Assisi được mệnh danh là thành phố của sự yên bình. Vậy chúng ta hãy cùng nhau khám phá thành phố nhé. Assisi được mệnh danh là thành phố của sự yên bình. Thành phố của Thánh San Francesco và Thánh Santa Chiara nằm ở phía tây bắc của núi Subasio thuộc tỉnh Perugia. Thành phố Assisi là một trong những điểm phải ghé thăm ít nhất một lần trong đời. Hãy cùng mình khám phá hướng dẫn đầy đủ về một trong những viên ngọc của vùng Umbria nhé. Biểu tượng của thành phố là vương cung thánh đường San Francesco. Đây là nơi từ năm 1230 đã bảo tồn và canh giữ hài cốt của thánh. Kiến trúc có hai phần chính, trong đó tầng dưới thấp và tối và vương cung thánh đường phía trên rộng rãi và sáng sủa. Theo cách giải thích của Thiên Chúa giáo thì tầng thấp sẽ đại diện cho sự sám hối, trong khi vương cung phía trên tượng trưng cho vinh quang. Vương cung thánh đường là một phần của khu phức hợp tưởng niệm hoành tráng về thánh San Francesco. Vương cung thánh đường rất quan trọng theo quan điểm về tôn giáo và nghệ thuật. Ở nơi đây đã lưu giữ các tác phẩm như là cuộc sống của thánh San Francesco trong các bức họa của Giotto. Các địa điểm quan trọng khác của dòng thánh San Francesco đó chính là nhà thờ mới, phòng xướng ca, vương cung thánh đường Santa Maria degli Angeli và cung điện của giám mục. Vào năm 1398, người ta đã biết đến là sự hiện diện của một điểm đến tại nhà thờ nhỏ dành cho những người hành hương được xây dựng trên địa điểm mà ở nơi đó có những dấu hiệu được cho là nguyên quán và nơi sinh của thánh San Francesco tại Assisi. Theo lệnh của giáo hoàng Pius đệ ngũ, vương cung thánh đường Santa Maria degli Angeli vĩ đại đã được xây dựng để tưởng nhớ và canh giữ nhà nguyện Porciuncola, nơi Đức Thánh San Francesco Assisi tập trung cầu nguyện, và những nơi linh thiêng khác. Thánh đường được xây dựng từ năm 1569 đến năm 1679 và dự án ban đầu cực kỳ phù hợp với lý tưởng của dòng San Francesco nghèo khó. Pinacoteca nằm trong Palazzo Valemani được xây dựng vào thế kỷ 17. Có một bộ sưu tập phong phú các bức tranh và bích họa từ thế kỷ 14 đến 17. Một không gian rộng lớn đã được dành riêng cho các nghệ sĩ của trường phái Giotto, trong đó có thể kể đến Andrea và Tiberio, Buccio Capanna và Donodoni. Đáng chú ý là bức Madonna in Maesta của Giotto và Vergine con il Bambino của Perugino có mặt ở Pinacoteca, và đây là một trong những nơi được viếng thăm nhiều nhất. Vương cung thánh đường Santa Chiara nổi tiếng là một đồng tu của thánh San Francesco ở Assisi và là người sáng lập của dòng thánh Chiara nghèo khổ. Nhà thờ San Rufino nằm gần quảng trường cùng tên. Đây là nhà thờ chính tòa của thành phố, thuộc giáo phận Assisi. Bảo tàng nhà thờ nằm ở Piazza San Rufino, bên phải mặt tiền của nhà thờ. Bên trong có quan tài đá, nhiều bức tranh và các tài liệu thiêng liêng khác, và đặc biệt là bức đa liên họa về thánh San Rufino. Nhiều thứ được tìm thấy từ
cả thời kỳ hoàng gia và cuối thời La Mã, chẳng hạn như hai cái giếng và nhiều bức họa từ thời Trung Cổ và nhiều bức tranh khác. Nhà thờ Thánh Damiano được xây dựng từ thế kỷ 8 đến thế kỷ 9. Tại chính nơi này, lần đầu tiên Thánh San Francesco đã nghe thấy tiếng nói của Chúa Kitô: Francesco, hãy đi sửa lại ngôi nhà của ta. Như người có thể thấy, đang ở trong đống đổ nát, ám chỉ sự khủng hoảng của giáo hội. Từ những lời này, Thánh nhân đã nhận được sức mạnh và sự xác nhận về thương hướng dẫn đạo của mình. Bản thân trung tâm của thị trấn rất cổ kính, được bảo vệ bởi một hệ thống phòng thủ bao gồm 8 cổng vào kiên cố và một bức tường thuộc Rocca di Assisi lần lượt được chia thành Rocca Maggiore và Rocca Minore. Pháo đài chính Rocca Maggiore nằm trên ngọn đồi nhìn xuống thung lũng, đã từng bị phá hủy bởi một cuộc nổi dậy chống lại công tước Corrado của Olinzen, gia sư của hoàng đế tương lai Frederick đệ nhị của Swabia. Pháo đài được xây dựng lại nhưng chỉ sau này mới có thêm tháp đa giác và pháo đài bên cạnh lối vào. Quảng trường thành phố rất đặc trưng và nằm xoay quanh đền Minerva. Thống trị quảng trường La Mã thời Trung Cổ chính là đền thờ Minerva uy nghiêm này, mặt tiền với 6 cuộc uốn cong được bảo tồn nguyên vẹn. Quảng trường La Mã cổ đại từ thời kỳ đế quốc của thành phố Assisi là điểm tựa của tất cả các hoạt động kinh tế, chính trị và tôn giáo. Trong khu vực của quảng trường La Mã, những dấu tích tráng lệ khác đã được tìm thấy trong quá trình khai quật, bằng chứng về tầm quan trọng mà thành phố Assisi đã có trong thời cổ đại.
Khi đến Assisi, mình có ở tại nhà nghỉ Camera Cotley Assisi, phòng gọn gàng và vô cùng sạch sẽ. Mr. Franco, ông chủ thì vô cùng hiếu khách thân thiện. Ông cũng là chủ cửa hàng bán đồ thủ công mỹ nghệ rất đẹp và giá cả cũng phải chăng. Các bạn có thể mua quà tặng lưu niệm tại đây nhé. Còn cửa hàng Gamba Costa nổi tiếng này, các bạn có thể đến để mua các sản phẩm salumi, rượu vang, format đặc trưng ngon của Assisi. Vậy là hành trình tới thành phố Assisi của chúng ta hôm nay đã kết thúc. Nếu như các bạn cảm thấy thú vị, xin hãy cho mình một like và đăng ký kênh của mình để tiếp tục khám phá những thành phố xinh đẹp tiếp theo của nước Ý nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!